Ngoài siêu âm tim thai trong chẩn đoán bệnh tim bẩm sinh như là siêu âm tim thai trong chẩn đoán rối loạn nhịp, thì cái lợi ích của chẩn đoán bệnh tim bẩm sinh trước sinh đó, thì thường một cái dị tật của cơ quan này thì sẽ kèm theo dị tật cơ quan khác, cho nên khi mà mình phát hiện bệnh tim bẩm sinh thì mình sẽ để ý để mình phát hiện các cái bệnh bẩm sinh khác kèm theo. Thứ hai nữa là các cái tiến bộ hiện nay là người ta cố gắng điều trị trong bào thai để tránh cái tim nó diễn tiến nặng. Thứ ba là tổ chức và lập cái hành trước sinh một cách chu đáo để em bé nó cái chăm sóc sau sinh mà nó tốt đó, thì cái cuộc mổ nó sẽ thành công hơn. Và cái cuối cùng mà chúng ta ít mong muốn nhưng mà cũng cần thiết, đó là đình chỉ thai sản hay những cái trường hợp mà cái tim nó nặng không có thể sửa chữa phẫu thuật hoàn toàn sau sinh. Cái này là minh họa cho một cái trường hợp bất thường ở tim đó, thì nó sẽ có những cái bất thường đó của những cái cơ quan khác, ví dụ như hệ thần kinh trung ương, hệ tiêu hóa, thành bụng hay là hệ tiêu dục, thì cái tỷ lệ bất thường cũng cao hơn so với cái cộng đồng dân số nói chung. Hoặc là khi mà có bất thường ở các cái cơ quan khác thì cái tỷ lệ mà dị tật ở tim nó cũng tăng cao lên từ 5 cho tới 10%. Các cái chỉ định siêu âm tim thai thì rất là nhiều, người ta chia làm 3 nhóm chính là có tiền căn gia đình mà làm tăng nguy cơ mắc bệnh tim thai. Ví dụ như là trong gia đình đó đã có những cái người mà bị bệnh tim bẩm sinh rồi, hoặc là có những cái hội chứng di truyền mà mình biết là di truyền trội, chẳng hạn như hội chứng mạch phanh chẳng hạn, thì mình phải tầm soát. Thứ hai là người mẹ có nguy cơ cao, ví dụ như người mẹ bị nhiễm rubella chẳng hạn, hoặc là người mẹ bị tiểu đường vân vân, thì mình cũng phải tầm soát. Những dấu hiệu mà thai nhi có bệnh tim mạch cao, ví dụ như những cái dị tật của cơ quan khác, hoặc là dư ối, hoặc là có những cái lúc mà 11 tới 14 tuần mà người ta đo cái khoảng 10 sau gáy nó cao á, thì cũng có chỉ định để siêu âm tim thai. Thì cái bản này tóm tắt lại hơn những cái mà có chỉ định để siêu âm tim thai ha. Cái nguy cơ tái phát của cái bệnh tim bẩm sinh thì nó cũng tùy thuộc vào cái bệnh, cái dạng bệnh và cái trẻ, mà số trẻ bị bệnh tim bẩm sinh mà trong gia đình đó. Ví dụ như trước đó có một trẻ thì cái nguy cơ bệnh tim bẩm sinh khoảng 3%, đã có 2 trẻ bị bệnh tim bẩm sinh thì cái nguy cơ nó tăng lên là gần gấp 10 lần so với bình thường ha. Mình biết vậy để khi mà mình tư vấn một cái gia đình mà có em bé đầu đã bệnh tim bẩm sinh rồi, thì em bé sau cái nguy cơ nó sẽ cao hơn rất là nhiều. Những cái bệnh nào mà chữa được thì mình cố gắng thuyết phục người ta giữ để mình chữa, chứ không nếu mà mình những cái bệnh nhẹ mà mình kêu người ta chấm dứt thai kỳ, rồi đứa sau nó bị một bệnh tim bẩm sinh khác nữa, rồi nó lại bệnh nặng hơn, rồi lúc đó mình đi chấm dứt thai kỳ thì mình sẽ tiếc ha. Nếu mà mẹ bị bệnh tim bẩm sinh thì con có nguy cơ bệnh tim bẩm sinh cao hơn so với bố. Nếu mà bố bị bệnh tim thì con thường sẽ thấp hơn. Cái chỉ định siêu âm tim thai thì trước đây chủ yếu người ta thực hiện ở trên cái nhóm mà có yếu tố nguy cơ gia đình. Và cái thời điểm đó thì những cái trường hợp mà bác sĩ sản khoa nghi ngờ bệnh tim bẩm sinh đó, người ta cũng gửi tới để kiểm tra, thì người ta thấy là cái nhóm mà phát hiện bệnh tim bẩm sinh nhiều nhất vẫn là trong cái nhóm mà bác sĩ sản khoa nghi ngờ bệnh tim bẩm sinh. Cho nên cái tiếp cận sau đó là người ta phải tập huấn cho các bác sĩ cơ sở cách phát hiện bệnh tim bẩm sinh tốt nhất để nó sàng lọc lại những cái trường hợp. Chứ còn cái yếu tố nguy cơ gia đình thì cái tỷ lệ bệnh tim bẩm sinh thì thực ra nó cao hơn cộng đồng, chứ nhưng mà cái nhóm đó không có nhiều. Để chứng minh điều đó thì một cái nghiên cứu năm 2004 cũng cho thấy là đa số bệnh tim bẩm sinh thì nó nằm ở trong cái nhóm không có yếu tố nguy cơ. Tại vì những cái người mà không có yếu tố nguy cơ thì họ mới mang thai dễ, họ mới sinh con được nhiều. Chứ còn những người mà đã có yếu tố nguy cơ rồi thì cái khả năng mang thai cũng thấp. Ví dụ như những bà mẹ mà trên 35 tuổi mà dễ sinh con bệnh đau thì thực ra những bà mẹ đó cái khả năng mang thai cũng khó, và cái số lượng mà trên 35 tuổi mà để sinh con cũng không có nhiều. Cho nên thực ra cái số mà bị bệnh đau mà trong cái cộng đồng trên bà mẹ trên 35 tuổi họ không có nhiều, mà cái số mà dưới 35 tuổi là sinh rất là đông. Tuy cái tỷ lệ thấp hơn nhưng mà con số tuyệt đối là rất là cao. Cho nên là cái chiến lược mà tầm soát bệnh đau là người ta phải tầm soát hết. Thì cũng bệnh tim bẩm sinh cũng vậy. Nếu mà mình chỉ tập trung trong cái nhóm yếu tố nguy cơ là chỉ có 20% bệnh tim bẩm sinh mình phát hiện thôi. Còn lại
là cái nhóm mà không có yếu tố nguy cơ. Do đó thì mình phải làm sao mà tầm soát được trong cái nhóm không yếu tố nguy cơ đó, là mình hướng dẫn cho các bác sĩ tuyến cơ sở cái cách tầm soát một cách có hiệu quả. Như vậy thì cái chiến lược mà chẩn đoán bệnh tim bẩm sinh trước sinh người ta chia làm 2 cấp độ. Cấp độ 1 là thường là được tiến hành ở 3 tháng giữa và 3 tháng cuối thai kỳ. Thường là do các bác sĩ mà tầm soát ban đầu họ xem 4 nguồn tim là bắt buộc, và nếu mà có thể thì họ xem được cái xuất phát của các đại động mạch và nghi ngờ thì họ chuyển lên tuyến trên. Cái cấp độ 2 là thường do bác sĩ tim mạch nhi đã được đào tạo về siêu âm tim thai, có nhiệm vụ là chẩn đoán tiên lượng và lập kế hoạch trước sinh. Bác sĩ tim mạch nhi bởi vì họ nắm được các cái tiến bộ của điều trị tim mạch hiện tại, tỷ lệ điều trị thành công bao nhiêu %, và các cái phương tiện cấp cứu sơ sinh. Còn các bác sĩ mà ở tuyến cơ sở nhiều khi cũng có thể họ chẩn đoán được, nhưng mà họ không có nắm được các cái tiến bộ trong khoa học trong cái điều trị tim mạch, cho nên là họ chỉ có dừng lại ở cấp độ chẩn đoán thôi. Đây là cái tần suất bệnh tim bẩm sinh thường gặp, thì mình coi để mình biết những cái bệnh nào thường gặp thì mình để ý để mình phát hiện. Cái này là cái tần suất khả năng sinh sống của một số bệnh tim bẩm sinh mà có thể sinh sống được sau sinh. Nếu mà mình muốn quan tâm tới siêu âm tim thai thì mình phải nắm vững được cái phôi thai hạch, cái sinh lý và sinh lý bệnh, rồi sau đó mình mới tới cái kỹ thuật siêu âm cho tốt thì mình sẽ chẩn đoán. Cái này là cái tóm tắt quá trình phôi thai học của hình thành cái trái tim. Thì mình thấy là 3 tuần là cái hệ tim mạch bắt đầu hình thành, tuần thứ 3 tức là ngày thứ 21 á, rồi sau đó tới khoảng tuần thứ 9 là cái quá trình phân vách nó được kết thúc. Như vậy về mặt lý thuyết á, tức là trong quá trình gần 6-7 tuần lễ này thì cái quá trình hình thành tim nó hình thành. Do đó nếu mà những cái bất thường mà nó tác động vào trong giai đoạn này thì nó sẽ tạo ra bệnh tim bẩm sinh. Còn sau giai đoạn này thì nó tác động, nó cũng ảnh hưởng, nhưng mà nó chỉ ảnh hưởng về mặt huyết động học thôi. Có thể là virus nó tấn công vô, nó làm bệnh cơ tim giãn nở cũng có, hoặc là những cái chèn ép bên ngoài hay là dị tật của bên ngoài nó đẩy, nó làm lệch tim, nó làm các mạch máu hẹp thì có, nhưng không thể nào gây ra các bất thường về ngăn vách hay là cái gì bất thường về ngăn vách hay là phân chia đài là bất thường trong giai đoạn này. Do đó về mặt lý thuyết là từ tuần thứ 10 trở đi là chúng ta có thể chẩn đoán được bệnh tim bẩm sinh. Cho nên là các cái nỗ lực hiện nay người ta cố gắng chẩn đoán sớm hơn cái đó. Còn cái giai đoạn càng sau thì mình chẩn đoán được, nhưng mà nó sẽ trễ đi. Cái sinh lý thì các chị bữa năm rồi, phải nhắc lại sinh lý của trẻ trong bào thai và trẻ sau sinh. Cái trang bị mà để thực hiện siêu âm tim thai thì đối với một cái máy siêu âm tim bình thường, các anh chị cũng có thể thực hiện siêu âm tim thai được, tại vì cái đầu dò nó là khoảng từ 3 đến 70 hạt, cũng là cái đầu dò mà mình dùng để siêu âm tim. Và cái máy đó nó cũng đầy đủ các cái phương thức siêu âm như là một bệnh viện, 2 bệnh viện, Doppler xung, Doppler liên tục, Doppler nào mình đều có đầy đủ hết. Và cái trái tim mà lúc 20 tuần đó là nó khoảng bằng cái đầu 5.000 của mình, nó nằm sau lưng bụng mẹ khoảng 7 đến 8 cm. Thì do đó cái việc mà khảo sát của mình cũng gặp khá nhiều khó khăn nếu mà cái tư thế em bé không có thuận lợi. Thì khi mà mình siêu âm tim thai thì mình sẽ để ý tới trục tim và vị trí của tim. Trục tim thai thì mình xác định bằng cách là mình cắt ngang qua lồng ngực của em bé, mình thấy 4 nguồn tim, xong mình vẽ một đường thẳng nối giữa xương ức và cột sống để cho chia đôi lồng ngực. Rồi mình vẽ một đường thẳng qua cái vách liên thất này, thì cái đường thẳng mà giữa cái vách liên thất với cái đường chia đôi lồng ngực mình vừa vẽ nó tạo một góc gọi là trục tim thai. Cái trục tim thai này bình thường là 45 độ, nó có giá trị trong gợi ý những bệnh tim bẩm sinh. Nếu mà trục lệch trái quá thì sẽ gợi ý bất thường tận đại động mạch chẳng hạn, hoặc là trục nó lệch qua phải chính giữa thì mình phải coi từng bất thường hợp chẳng hạn. Đây một cái ví dụ minh họa để mình xác định cái trục tim thai nha. Mình cắt ngang là mình vẽ mình vẽ cái đường thẳng chia đôi là mình hay là mình nối xương sống với lại xương ức ha.
rồi mình vẽ cái đường thẳng qua cái vách liên thất thì cái góc này gọi là trục tim thai. Bình thường cái trục tim thai nhắc lại là khoảng 45 độ ha, dao động là từ 30 đến 60 độ. Còn vị trí tim thai thì ít sử dụng hơn. Vị trí tim thai thì người ta xác định thì thường hơn 97% là nó nằm ở trong cái khu vực này. Nếu mà nó di chuyển thì do điểm B này nó rớt ra ngoài cái ô này thì thường là các cái bất thường ngoài tim, ví dụ như u trung thất hay là xẹp phổi hay u phổi gì đó nó đẩy cái tim, làm tim làm không đúng vị trí. Rồi trong cái tim bẩm sinh thì người ta sẽ dùng thuật ngữ là dextrocardia hay levocardia. Cái dex là cái tiếp đầu ngữ phải, le là trái, metro là chính giữa, tức là mõm tim nằm bên phải hay là mõm tim nằm bên trái hay là mõm tim nằm chính giữa. Rồi xong tới sắp xếp phủ tạng. Sắp xếp phủ tạng thì situs solidus là gì biết rồi ha, là nhĩ phải nằm bên phải, nhĩ trái nằm bên trái, gan đa số nằm bên phải, dạ dày nằm bên trái. Situs inversus là nó đảo ngược hoàn toàn với lại cái trên, tức là nhĩ phải thì nằm bên trái, nhĩ trái nằm bên phải, dạ dày nằm bên phải, vân vân. Còn những cái nào mà nó khác với situs solidus là situs inversus thì ta xếp cho cái nhóm là situs ambiguous, tức là định vị mơ hồ. Đó là nó không có giống như hai cái ở trên ha. Trong trường hợp situs solidus mà mõm tim bên trái trục tim dưới 45 độ thì bệnh tim bẩm sinh nó sẽ nằm trong cái giới hạn của cộng đồng cho phép là 1%. Trong khi đó nếu mà là trái trên 60 độ thì cái nguy cơ bệnh tim bẩm sinh rất là cao. Hoặc là situs solidus mà có kèm theo cái mõm tim quay qua phải thì cái nguy cơ bệnh tim bẩm sinh lên tới 95%. Đây là một cái hình minh họa, các người thấy một cái cắt qua 4 vùng tim. Mình vẽ cái đường thẳng nối giữa xương ức với lại cái cột sống, mình vẽ cái đường qua vách liên thất. Cái góc này nó hơn 90 độ trục tim bên trái. Đó là cái bệnh tứ chứng Fallot. Sau này nếu mình nhìn 4 vùng thì mình thấy có đi xứng bình thường, nhưng mà có cái trục lệch trái này không thôi. Nếu mình đi làm siêu âm chi tiết lên thì mình sẽ thấy là nó có bệnh tương tự như vậy. Một cái trường hợp này mình vẽ cái đường qua cột sống và cái xương ức này thì cái góc này cũng 90 độ. Đây là do cái bệnh Epstein ở van va lá nó làm cho giãn nhĩ phải, nó đẩy cái trục tim bên trái. Hoặc là nếu mà situs solidus mà cái trục tim là bên phải chẳng hạn, là nguy cơ bệnh tim bẩm sinh rất là cao. Còn cái situs inversus tức là đảo ngược phủ tạng thì cái tỷ lệ này mình đã hiếm gặp rồi. Mà đảo ngược phủ tạng hoàn toàn có nghĩa là mõm tim quay qua phải luôn thì cái tỷ lệ bệnh tim bẩm sinh nó cũng không có cao lắm. Nhưng mà nếu mà đảo ngược phủ tạng mà không có hoàn toàn, tức là cái mõm tim vẫn còn nằm bên trái, không có quay qua phải thì cái tỷ lệ bệnh tim bẩm sinh rất là cao. Còn cái trường hợp mà minh họa của situs inversus kèm dextrocardia, tức là đảo ngược phủ tạng hoàn toàn, cái tim này cái cấu trúc nó bình thường. Đây các anh chị cái hình minh họa để các anh chị dễ nhận diện ha. Situs solidus có nghĩa là tim bên trái, nhĩ trái bên trái, nhĩ phải bên phải. Đây tim nhĩ trái, tim nhĩ phải ha. Dạ dày bên trái, gan bên phải, đó là situs solidus. Situs inversus là ngược lại ha, một tim qua phải, dạ dày qua phải. Cái đây. Rồi còn cái nhóm mà ví dụ như situs solidus mà dextrocardia chẳng hạn, là cái nguy cơ bệnh tim bẩm sinh rất là cao. Hoặc là cái tim dạ dày nó không có nằm cùng bên với nhau, tức là bị mơ hồ, thì nguy cơ bệnh tim bẩm sinh cũng lên tới 75-85%. Trong cái situs ambiguous, tức là định vị mơ hồ, ta chia làm hai nhóm. Một cái nhóm là đồng dạng phải, có nghĩa là không có lách, là vô lách, hội chứng vô lách. Hoặc là đồng dạng trái là hội chứng đa lách. Còn các cái tiếp đầu ngữ khác anh chị cũng nắm trong tim bẩm sinh, đó là nãy mình học là dextrocardia là levocardia, còn cái này là dextroposition và levoposition, tức là cái tim nó bị chuyển vào bên phải nó nằm, từ bên trái nó chuyển vào bên phải nó nằm thì dextroposition, tức là cái hướng nó vẫn vậy mà bất thường ở ngoài tim, tức là bất thường của ngoài tim nó đẩy nó làm cho cái tim chạy qua phải nằm mà vẫn tịnh tiến thôi, mình gọi là dextroposition, hoặc là đẩy sát qua bên lòng bên trái thì mình gọi là levoposition. Về thì mình phải phân biệt hai cái từ dextrocardia và dextroposition hay là levocardia và levoposition. Thì cái dextrocardia tức là dịch chuyển nó bất thường do tại tim phía bên trong, còn cái dextroposition là nó ở phía bên ngoài.
các cái bất thường mà ngoài tim thì bao gồm là tim ngoài lòng ngực nè, rồi các chị chắc cũng ít thấy nè. Hồi xưa thì tôi thấy mình cần giải thích nè, chắc là do cái phát hiện ra bào thai tốt cho nên là ít, chứ hồi xưa khoảng cách đây khoảng 5 năm về trước thì năm thì gặp khoảng 1 ca 2 ca mà dính nhau, rồi sao giờ này cũng còn, cũng hơi lạ ha. Dính nhau, những em bé dính nhau bây giờ như đồng 2 cũng còn ca nằm đó. Hoặc là thoát vị hoành thì nó cũng làm cho cái tim cái vị trí nó bất thường, nang ở phổi, cái tràn dịch màng phổi, cái u trung thất vân vân. Rồi cái đó là về cái trục tim thai. Bây giờ mình tính tới cái tỷ lệ tim trên lồng ngực. Cái tỷ lệ tim trên lồng ngực thì cũng giống như cái X-quang như thế nào, mình chụp cái phim X-quang thẳng là mình đo cái chỉ số tim ngực. Thì trong bào thai người ta cũng tính cái tỷ lệ tim ngực, tức là khi mình cắt qua 4 vùng tim chuẩn xong thì mình sẽ đo diện tích tim thai, đo diện tích lồng ngực, mình chia ra. Cái tỷ lệ đó bình thường là tim thai nó phải nhỏ hơn bằng 1/3 của lồng ngực. Trên cái tỷ lệ này mình gọi là tim lớn, giống như trên X-quang này nữa. Nếu mình thấy được gọi là tim lớn ha. Rồi mình nắm được cái điểm đó, rồi bây giờ mình vô siêu âm, mà muốn vô siêu âm thì mình phải nắm giải phẫu, cũng giống như là người lớn bình thường vậy thôi ha. Tức là mình nắm sinh lý bệnh, mình nắm về phôi thai học, mình nắm giải phẫu nữa thì mình sẽ làm siêu âm tốt hơn. Cái này là cái tim mình nhìn phía trước nè, thì mình sẽ thấy động mạch phổi ở phía trước bên trái ha, đi ra đây động mạch chủ phía sau này, đi lên với các nhánh lên đầu, tĩnh mạch chủ trên, tiểu nhĩ phải, tiểu nhĩ trái ha, thắt trái thắt phải phía trước, tĩnh mạch chủ dưới, ống tĩnh mạch đây. Đây mình nhìn phía bên trái của cái tim ha, cung động mạch chủ này, trong bào thai thì có động mạch ha, tĩnh mạch phổi, cái xoang vành nó chạy phía sau này ha. Cái này nó lấy các cái máu sau khi mà máu nó nuôi cơ tim nữa, nó về tĩnh mạch vành nữa, nó về xoang vành ha, nó đổ về nhĩ phải. Mình nhìn nghiêng bên trái ha, tĩnh mạch chủ dưới là mặt chủ. Rồi mình nhìn phía sau ha, mình sẽ thấy nhĩ trái 4 tĩnh mạch phổi, 2 là mạch phổi trái phải, là mặt chủ xuống, tĩnh mạch chủ dưới. Nhìn cho nó quen cái cấu trúc giải phẫu. Còn nếu mà anh chị nào xuyên hơn nữa thì về mua mấy cái tim nhỏ nhỏ, tim gà, tim heo gì đó mổ ra coi thử trong đó mấy cái van nó cũng hay lắm ha. Rồi đây cái van tim này ha, van 2 lá, van 3 lá, van là mặt chủ, van là phổi, cái hình dạng nó như thế nào các chị phải nên coi thực tế để khi mà mình làm siêu âm thì mình có cái suy nghĩ trong đầu cho nó đúng. Rồi bây giờ để siêu âm thì mình cắt ngang ngực em bé thì nó sẽ cắt ngang qua 4 vùng tim. Tại vì cái tim em bé thì cái xu hướng nó nằm ngang chứ không phải là nó nằm chút xuống như mình là khi mình ở tư thế đứng để hoạt động thì cái lòng ngực mình nó cái phổi mình nó dạng nó ở đây, cái tim nó có xu hướng chút xuống bên trái mà chút xuống dưới. Còn cái tim em bé thì cái lòng ngực nó chưa phát triển, rồi gan một phần gan này nó còn lớn, gan nó lớn nó đẩy cái tim nằm ngang. Cho nên là khi mình cắt ngang lòng ngực có nghĩa là mình cũng cắt ngang 4 vùng tim. Thì mình sẽ thấy được cũng giống như một cái tim em bé sau sinh thôi. Mình cũng thấy được cái khoảng cách giữa van 2 lá 3 lá. Mình thấy được cái thắt trái nó dạng hình dạng elip, thắt phải thì hình dạng tam giác, có cái dải cơ bè ha. Thì mình thấy đầy đủ các đặc tính của các cái vùng tim trái phải như một cái người trưởng thành. Cái này người ta gọi là các 4 vùng dưới sườn, có nghĩa là cái tia siêu âm nó vuông góc với cái vách liên thất. Mình thấy cái nhĩ phải, nhĩ trái, thắt phải, thắt trái, vách liên thất là toàn vẹn liên tục ha. Có mình biết là nếu mà sinh lý học thì mình biết là cái luồng thông từ tĩnh mạch rốn nó vô nhĩ phải, nó sẽ có cái dòng máu chạy từ nhĩ phải qua nhĩ trái. Do đó ở đây nó có một cái van gọi là van của lỗ bầu dục. Thì cái van này luôn luôn bình thường nó phải nằm ở trong nhĩ trái, tại vì dòng máu nó đi một chiều mà. Còn nếu mà mình thấy cái van lỗ bầu dục này mà nó phấp phới qua hai bên thì coi chừng là cái áp lực ở trong cái thắt trái này có gì bất thường nó mới làm cho dòng máu chạy ngược lại như vậy. Thì mình phải coi dựa vào cái sinh lý để mình lập luận suy luận bệnh. Như vậy khi mà mình cắt 4 vùng tim, mục đích mình coi cái gì? Định vị phủ tạng thai nhi có bình thường hay không? Thứ hai là kích thước tim trong lồng ngực có dưới 1/3 hay không? Cái trục tim thai có phải ở bên trái từ 30 đến 60 độ hay không? Tần số tim nó có đều hay không? Tần số nó trung bình khoảng